Việt Nam có tới 95 triệu dân và đa số là dân số trẻ đang trong độ tuổi lao động. Theo Ngân hàng Thế giới, gần một nửa dân Việt Nam có nhu cầu vay vốn tiêu dùng, nhưng hiện chỉ có 18% trong số này tiếp cận được nguồn vốn vay từ các tổ chức tài chính. Điều này cho thấy dư địa để phát triển cho vay tiêu dùng tại Việt Nam hiện còn rất lớn và chưa mấy được khai thác. Lý do quan trọng là người dân còn xa lạ với các dịch vụ của ngân hàng, vốn đòi hỏi việc chứng minh tài chính cùng nhiều thủ tục phức tạp. Đó là lý do vì sao trong những năm gần đây, mô hình công ty tài chính tại Việt Nam phát triển mạnh mẽ. Điểm mạnh của các công ty tài chính nằm ở thủ tục đơn giản, minh bạch và điều kiện giải ngân dễ dàng. Đặc biệt, các công ty này chấp nhận khoản vay nhỏ chỉ vài triệu đồng, đồng thời liên kết với điểm bán hàng để cung cấp các gói vay mua sắm đồ gia dụng, thiết bị điện tử, xe gắn máy, vốn là những vật dụng thiết yếu trong cuộc sống hàng ngày của người dân. Điển hình như công ty tài chính Home Credit với 5.000 đối tác kinh doanh và 9.000 điểm giới thiệu dịch vụ trên toàn quốc. Công ty này đã giúp 3,8 triệu khách hàng bình dân lần đầu có được khoản vay an toàn từ một tổ chức tài chính. Home Credit cũng cung cấp hơn 4 triệu hợp đồng trả góp với mức lãi suất chỉ 0%. Điều này giúp hàng triệu người dân có được sản phẩm cần thiết cho cuộc sống mà không phải chờ đợi hoặc tiết kiệm quá lâu. Đặc biệt, trong năm 2017, tính riêng tại đồng bằng sông Cửu Long, Home Credit đã hỗ trợ 600.000 khách hàng vay mua sắm điện thoại, những mặt hàng gia dụng, tiền mặt. Trong đó có tới 65% hợp đồng vay mua sắm được hưởng lãi suất 0%. Riêng khoản vay tiền mặt mà Home Credit cung cấp cho khu vực này lên đến 60.000 trường hợp, góp phần không nhỏ trong việc giải quyết nhu cầu về vốn tiêu dùng cho bà con miền Tây. Không chỉ cung cấp các gói vay an toàn, Home Credit còn thường xuyên tổ chức nhiều chương trình nâng cao kiến thức tài chính tiêu dùng cho người dân, đặc biệt là phụ nữ. Nâng cao kiến thức quản lý chi tiêu, giúp người dân trang bị những kiến thức cơ bản về tài chính là điều Home Credit luôn chú trọng. Bởi lẽ, Home Credit xác định sứ mệnh của mình là từng bước thay đổi cách thức mua sắm của người dân Việt Nam. Mà để làm được điều đó, thì việc đầu tiên là thay đổi từ trong nhận thức và trình độ hiểu biết. Ngoài thủ tục đơn giản, Home Credit với phương châm lấy khách hàng là trọng tâm đã không ngừng nâng cao chất lượng dịch vụ để tối đa hóa trải nghiệm của khách hàng. Home Credit đã thực hiện việc cải tiến trên nhiều phương diện, từ thủ tục giấy tờ, chất lượng tư vấn, thời gian thẩm định cho đến dịch vụ khách hàng, để khách hàng luôn cảm thấy dễ dàng và an tâm khi tiếp cận với khoản vay từ Home Credit. Theo đánh giá của giới chuyên gia, sự phát triển của các công ty tài chính, mà trong đó Home Credit là một ví dụ điển hình, đã giúp ngăn chặn các hình thức tín dụng đen, giảm thiểu tối đa những hoạt động cho vay bất hợp pháp, bắt chẹt người dân, đặc biệt là ở những khu vực khó khăn có nhu cầu vay vốn nhỏ lẻ, dùng cho mục đích tiêu dùng nhanh. Việc phát triển loại hình dịch vụ này cũng đồng thời là công cụ kích cầu mua sắm, hỗ trợ tốt cho các kênh kinh doanh hàng hóa, góp phần quan trọng vào tăng trưởng kinh tế.